Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Trần Tình Lệnh năm ngoái giúp một loạt diễn viên hot lên, nhưng trừ hai nam chính duy trì được độ hot, phần còn lại đều đã giảm nhiệt rồi. Minh tinh khi tiếp xúc với bên ngoài giới giải trí như Vương Nhất Bác sẽ gặp rất nhiều khó khăn, càng nổi thì càng chịu nhiều thành kiến. Hiện tại rất nhiều đài truyền hình muốn mời Vương Gia Nhĩ và Vương Nhất Bác cùng hợp tác, hai người bọn họ sinh ra phản ứng hóa học rất mạnh. Các đài truyền hình nguyện ý lựa chọn bọn họ đương nhiên cũng vì nhìn trúng nhiệt độ và chủ đề của bọn họ. Vương Nhất Bác là nam thần của không ít fan giày. Mấy ngày trước cậu bị ngã xe có fan giày hùng hổ nói, hai con mẹ nó đụng đến Vương ca của tôi. Kỳ thật lúc trước khi Vương Nhất Bác chơi mô tô đã từng bị công ty ngăn cản, cảm thấy cậu đi lệch trọng tâm phát triển, liên tục thích đăng ảnh mô tô, nhân viên công tác từng xóa bỏ bài đăng Weibo liên quan đến mô tô của cậu, nhưng cậu khá là bướng bỉnh, bị xóa một lần thì sẽ đăng lại một lần. Có tin cậu sẽ tham gia giải đua xe gắn máy Châu Hải vào tháng 12 năm nay, nhưng khả năng không lớn, vì thời tiết không thích hợp để tổ chức giải. Về phần Monster Energy bỏ ra 10 triệu tệ để mua danh ngạch tham gia giải đấu vừa rồi cho cậu thì quá giả đi, dù sao càng nói nhiều thì càng sai, bởi vì lưu lượng. Bất kỳ hành vi nào cũng sẽ bị phân tích, cứ dùng thực lực để nói chuyện, cậu ấy sẽ không từ bỏ tham gia thi đấu. Kết quả phân xử của trọng tài về sự cố va chạm xe mô tô sau đó bị ngã của Vương Nhất Bác đã nhận định là sự cố trong thi đấu. Hồ Thông Minh, người lái xe mô tô đã đụng Vương Nhất Bác cũng đứng lên tuyên bố, đụng xe là chuyện ngoài ý muốn, dân mạng đồn người ăn mừng và vỗ tay không phải là anh ta, lịch sử trò chuyện không phải của đoàn xe mình. Sau khi nhiều phía giúp Hồ Thông Minh làm rõ anh ta vô tội thì Vương Nhất Bác rơi vào tình huống gượng gạo. Hiện giới mô tô đang rất cam, đoàn thể của Vương Nhất Bác, nhiều blogger ẩn ý diss Vương Nhất Bác và ekip của cậu ấy. Những người trong ngành cũng nói về một số quy tắc ngầm của giới mô tô và chỉ ra rằng đội Vương Nhất Bác không công bằng. Bây giờ Vương Nhất Bác đã trở thành mục tiêu chỉ trích của mọi người. Đối thủ cũng nhớ kỹ khoản này với Vương Nhất Bác nên chuẩn bị tìm cơ hội trong tương lai để bôi đen lại cậu ấy. Không có lý do gì Vương Nhất Bác lại muốn rời Thiên Thiên hướng thượng. Show chiếu đài vốn đã có ưu thế quốc dân độ cao, độ bàn tán của người qua đường cao. Anh trai trong Thiên Thiên hướng thượng chăm sóc cậu ấy rất tốt và cậu ấy làm MC ngày càng nhuần nhuyễn hơn. Chuyện cậu ấy tiếp tục dẫn chương trình sẽ mang lại trăm lợi hại. Một tóm lại, vấn đề thời gian mà mọi người lo lắng không phải là vấn đề chính. Đây cũng là một phần quan trọng trong công việc và sự phát triển của cậu ấy. Ngoại trừ những trường hợp quá đặc thù thì sẽ không dễ dàng bỏ lỡ buổi ghi hình. Việc một minh tinh giữ được mối quan hệ hợp tác tốt đẹp với đài truyền hình cấp tỉnh là chuyện không dễ dàng gì và nó cũng giúp ích rất nhiều cho sự phát triển. Hơn nữa, đôi khi đây không phải là điều mà minh tinh siêu hot có thể làm được mà nó phụ thuộc vào may mắn, cơ hội và nỗ lực của bản thân. Ba anh em lấy danh nghĩa người nhà gặp lại nhau tại khuôn khổ lễ trao giải Kim Ưng 2020 diễn ra tối nay. Đàm Tùng Vận, Tống Uy Long, Trương Tân Thành cùng nhau biểu diễn ca khúc Ngắm nhìn nơi xa nhất. Tống Uy Long xuất hiện tại buổi khai mạc của lễ trao giải Kim Ưng. Khi biểu diễn tiết mục trong chương trình, Tống Uy Long đã để lộ trạng thái làn da không được tốt. Có phải gần đây cậu ấy vất vả quá rồi không? Hiện tại Đàm Tùng Vận không muốn bị chú ý quá nhiều, chỉ muốn tập trung quay phim. Là một diễn viên thành thật khiêm tốn, cô có hiệp ước 5 bộ phim với Đài Xoài, hiện tại đã quay 2 bộ, tiếp theo còn 3 bộ, nhưng vấn đề là phim của Đài Xoài đều là nhân vật thiếu nữ cao trung, sẽ hạn chế con đường diễn xuất của cô. Đàm Tùng Vận và Bạch Kính Đình sắp hợp tác với nhau trong phim mới. Cúc Tịnh Y không ngại chụp ảnh chung với người khác nhưng nếu chụp thì chỉ lấy nửa thân trên. Cô ấy không thích chụp toàn thân vì dễ lộ khuyết điểm cô ấy hơi thấp. Gần đây có nhiều tin đồn phim của Cúc Tịnh Y bị các đài địa phương đồng loạt trả lại. Nguyên nhân là phim của cô ấy chất lượng không cao mà báo giá lại cao hơn các tiểu hoa khác. Xem ra Cúc Tịnh Y phải đối mặt với không ít nguy cơ. Phim cổ trang như Ý Phương Phi, Cúc Tịnh Y, chương chết hạn dự kiến chiếu ngày 21 tháng 10 trên IQIYI. Dương Tử có đại ngôn trà sữa, nhìn cô ấy ăn uống trong Hoan Lạc Tụng thấy rất thích hợp nhận đại ngôn đồ ăn. Dương Tử sẽ thay đổi phong cách theo hướng trẻ trung ngọt ngào. Sắp tới Dương Tử sẽ đi ghi hình cho show Bảo tàng Quốc gia. Dương Tử thật sự là nữ thần tuổi thơ của Vương Gia Nhĩ. Đến bây giờ Vương Gia Nhĩ vẫn thường xuyên tặng cô một vài món quà nhỏ. Vì danh tiếng của Trương Nhất Sơn gần đây không tốt lắm nên sắp tới Dương Tử và Trương Nhất Sơn sẽ buộc lại với nhau. Dự định đi con đường trước kia để thay đổi bia miệng. Tuy nhiên làm gì cũng phải xem thái độ của công chúng. Nếu không khéo loạn lên sẽ càng phiền phức. Dương Tử cơ bản đều quay phim, Thanh Trâm Hành, đóng máy là chuẩn bị vào đoàn quay. Nữ bác sĩ tâm lý tiếp tới xác định vẫn bàn bạc kịch bản. Cơ bản cô ấy là lưu lượng nên vẫn nhận song song cả phim chính kịch và phim thần tượng để duy trì lưu lượng.
Hợp đồng của Vương Nguyên không cố định, cậu ấy đã hợp tác với phòng làm việc của Phạm Băng Băng, Hoan Thụy, công ty giả nãi lượng. Cậu ấy không hợp tác cố định với một công ty mà với nhiều công ty cùng một lúc. Thành Nghị muốn lấy danh phận hợp tác với Gucci, nhưng đoàn đội Vương Nguyên cũng đang tranh lấy đại ngôn này. Quốc dân độ và nhiệt độ của Vương Nguyên cao hơn Thành Nghị, cao tầng bên Gucci cũng nghiêng về phía Vương Nguyên. Đoàn đội Thành Nghị vì cầm lấy đại ngôn Gucci nên phát bản thảo để buộc chặt Lộc Hàm, về sau cũng sẽ có bản thảo buộc chặt Vương Nguyên. Người đại diện mà Hoan Thụy sắp xếp cho Thành Nghị rất biết cách buộc chặt nghệ sĩ lưu lượng để gia tăng chủ đề. Kỳ thật có không ít nhà đầu tư muốn mời Vương Tuấn Khải, Vương Nguyên và Dịch Dương Thiên Tỷ cùng nhau tham gia diễn xuất trong một bộ phim, nhưng đều bị giá tiền của bọn họ dọa lui.